Bóng quay dạo lên tiếng nguyệt cầm như réo vào lòng tôi một nỗi buồn thê thảm. Quá hay, quá hay anh ơi, quá hay anh ơi, quá tuyệt vời. Đậu tì nhạc của chú Vũ Linh rồi ca một giọng cổ tặng công năm Vũ Linh luôn bạn. Ở đây thì có mấy anh em đậu tì đến đây viếng mộ của chú nữa chứ bạn ơi. Đây, anh em đang di chuyển vào. Đó. Hiện tại thì anh đang di chuyển vào. Hay quá chú ơi. Hay quá chú ơi. Quá hay, quá hay. Hết con khúc rồi xong rồi. Cái này giờ phải chơi nguyên bài luôn. Rồi chơi nguyên bài đi. Qua đây để quay được không ta? Tao không biết quay đâu. Anh vô đốt nhang đi, tụi em quay là lên luôn à, khỏi có ai. Cảm ơn. Nè mẹ hát cho cổ nó cháy nó làm châu bà sĩ bản đi anh. Châu đứng lập bản. Ủa quân bản đi anh. Lập bản đi. Tặng chú Vũ Linh mình luôn đi chứ. Lập bản đi. Phan đi đốt nhang cho cộng đồng. Đốt nhang xong rồi hả? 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 Cái đó là phải là liệu chân quý nha. Từ từ cô Bảy ơi. Từ từ, từ từ, bác sĩ nào mà dạy câu cái đã. Rồi. Đúng rồi. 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 Rồi đó. Con hát dùng cổ một câu hay dùng cổ một xíu. Chiếu Cà Mau nhuộm màu tươi thắm, công tôi cực lắm mưa nắng dãi dầu. Chiếu này tôi chẳng bán đâu, tìm cô không gặp. Tìm cô không gặp tôi gối đầu mỗi đêm. Ghe chiếu Cà Mau nó cắm sào trên bờ kinh ngã bãi, sao cô gái năm xưa chẳng thấy ra chào. Rồi quá hay rồi kìa. Cửa giường cô đã khóa kính tự mà nào. Tôi dắt đôi chiếu bông từ dưới ghe lên sớm rẫy chiếc áo nhuộm bùng. Đã lắm tắm giọt mồ hôi. Và của cô sao?